Tiếp tục liên quan đến xung đột ở Đông Âu, Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết giao tranh đã xảy ra ác liệt ở Zaporizhia khi quân đội Nga chặn đứng nhiều cuộc tấn công của Ukraine, gây ra cho đối phương nhiều thiệt hại nặng. Trong khi đó, tại cuộc họp ở Washington, lãnh đạo Mỹ và Anh cam kết cùng nhau cứng rắn hơn với Trung Quốc. Cũng liên quan đến Trung Quốc và phương Tây, Ủy ban của Thượng viện Mỹ không xem Trung Quốc là nước đang phát triển. Chủ tịch Ủy ban Quân vụ Hạ viện Mỹ muốn giảm viện trợ Ukraine, tăng ứng phó Trung Quốc. Lãnh đạo ngoại giao Đài Loan sắp thăm châu Âu. Các vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. IMF hối thúc Liban cải cách quyết liệt để vượt qua khủng hoảng. 2 thương binh Ukraine đầu tiên đến Nhật điều trị. Vụ vỡ đập có đe dọa nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Người Mỹ cũng cảm nhận mùa cháy rừng dữ dội bất thường ở Canada. Campuchia bắt đầu xây đường cao tốc thứ 2 với sự giúp đỡ của Trung Quốc. Man City vượt qua Real Madrid trở thành câu lạc bộ có giá trị nhất châu Âu. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tướng phụ trách quân đội Nga tại Ukraine đã thông báo cho Tổng thống Vladimir Putin về cách lực lượng của ông đẩy lùi một cuộc tấn công quy mô lớn của Ukraine ở khu vực phía nam tỉnh Zaporizhia. Một cấp dưới của ông cho biết vào hôm thứ Năm, ngày 8 tháng 6. Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu trước đó cũng vào ngày 8 tháng 6 nói rằng các lực lượng Nga đã chống trả mạnh mẽ cuộc tấn công ác liệt trong đêm của quân đội Ukraine nhằm chọc thủng chiến tuyến ở Zaporizhia và đã gây ra tổn thất nặng nề cho quân đội Ukraine. Báo chí không thể xác minh độc lập tình hình trên chiến trường. Đại tá Nga Alexander Romanchuk, trợ lý của tướng Valery Gerasimov, tư lệnh các lực lượng Nga tại Ukraine cho biết trong một video do Bộ Quốc phòng Nga phát hành ra công chúng nói rằng ông Gerasimov đã thông báo với Tổng thống Putin về trận đánh đêm ngày 7 tháng 6. Đại tá Romanchuk nói thêm, các lực lượng Ukraine khi tấn công đã gặp phải bãi mìn. Nga cũng sử dụng máy bay ném bom để đẩy lùi và phá hủy 3 xe tăng Leopard do Đức sản xuất. Các lãnh đạo Hoa Kỳ và Anh Quốc hôm thứ Năm ngày 8 tháng 6 đã công bố sáng kiến về mối quan hệ đối tác kinh tế mới nhằm thúc đẩy hợp tác về quốc phòng và năng lượng tái tạo trước sự đối đầu ngày càng gay gắt từ Trung Quốc. Trong chuyến thăm Washington, Thủ tướng Rishi Sunak đã thông qua tuyên bố Đại Tây Dương với Tổng thống Joe Biden. Trong tuyên bố có đoạn, chúng ta đang đối mặt với những thách thức mới đe dọa sự ổn định quốc tế. Thách thức này đến từ các quốc gia như Nga và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Hai lãnh đạo cũng thảo luận về đạo luật giảm lạm phát. Đạo luật này thể hiện cam kết của Mỹ với ngành năng lượng xanh, mở đường cho các công ty nội địa lẫn từ bên ngoài vào đầu tư. Nhiều quốc gia châu Âu đã phản đối đạo luật này, cho rằng nó tạo ra sự cạnh tranh không bình đẳng. Theo thỏa thuận trong cuộc gặp, hai nước sẽ khởi động các cuộc đàm phán ngay lập tức về việc Mỹ đối xử với những khoáng sản quan trọng được sử dụng trong ngành công nghiệp pin cho xe điện ở Anh. Ông Biden cũng đồng ý đề nghị Quốc hội Mỹ chỉ định Anh là đối tác mua sắm quốc phòng trong nước nhằm tăng tốc độ phát triển các loại vũ khí thế hệ tiếp theo như tên lửa siêu thanh. Ông Sunak nói, Anh và Mỹ luôn vượt qua ranh giới của những gì hai nước có thể đạt được. Vì vậy, điều tự nhiên là khi đối mặt với sự chuyển đổi lớn nhất trong nền kinh tế từ cuộc cách mạng công nghiệp, chúng ta sẽ tìm đến nhau để xây dựng một tương lai kinh tế mạnh mẽ hơn. Hai bên cũng muốn tăng cường khả năng hợp tác của ngành công nghiệp Hoa Kỳ và Vương quốc Anh, đồng thời cung cấp cho AUKUS, liên minh phòng thủ ba bên giữa Hoa Kỳ, Anh và Úc, những công cụ cần thiết để chống lại mối đe dọa của Trung Quốc ở châu Á. Hai nhà lãnh đạo cũng kêu gọi nỗ lực chung để ngăn chặn đối thủ sử dụng công nghệ mới để gây hại, như trí tuệ nhân tạo, mạng di động thế hệ thứ 6 và công nghệ sinh học tổng hợp. Cả hai nhắc lại lời kêu gọi không cho Nga tham gia thị trường năng lượng hạt nhân dân sự khi các đồng minh châu Âu cố gắng cắt giảm sử dụng nhiên liệu hóa thạch từ Nga sau cuộc tấn công vào Ukraine. Những người ủng hộ Brexit trong đảng của Thủ tướng Sunak đã hứa hẹn một thỏa thuận thương mại tự do với Hoa Kỳ khi họ thúc đẩy tách rời khỏi Liên minh châu Âu. Khi được hỏi liệu hy vọng về thỏa thuận thương mại có đang mất dần hay không, người phát ngôn của Thủ tướng Sunak nói,
Chúng tôi nghĩ rằng tuyên bố ngày hôm nay là cách tiếp cận đúng đắn cho quan hệ đối tác Mỹ-Anh ngay bây giờ. Thỏa thuận thương mại tự do có thể sẽ đến sau. Một đạo luật nhằm tước bỏ tư cách quốc gia đang phát triển của Trung Quốc tại một số tổ chức quốc tế đã được một ủy ban của Thượng viện Hoa Kỳ thông qua hôm ngày 8 tháng 6, trong lúc cuộc đối đầu giữa hai siêu cường đang hết sức căng thẳng. Ủy ban Đối ngoại Thượng viện đã thông qua đạo luật về tình trạng quốc gia đang phát triển của Trung Quốc mà không có bất đồng quan điểm nào. Dự luật yêu cầu Ngoại trưởng Mỹ không xem vị thế của Trung Quốc như một quốc gia đang phát triển trong các tổ chức quốc tế. Lý do là nền kinh tế của họ đã lớn thứ hai thế giới với sức mạnh vượt trội. Sẽ vô lý nếu Trung Quốc tiếp tục được hưởng lợi và ưu đãi như các quốc gia đang phát triển khác. Những người ủng hộ dự luật nói rằng tư cách quốc gia đang phát triển giúp Trung Quốc có nhiều đặc quyền trong các tổ chức quốc tế. Sự chấp thuận của Ủy ban Đối ngoại có thể mở đường cho một dự luật được xem xét bởi toàn bộ Thượng viện, mặc dù chưa có dấu hiệu về thời điểm điều đó diễn ra. Một dự luật tương tự đã được Hạ viện thông qua vào tháng 3 với tỷ lệ tuyệt đối 415 và 0. Mong muốn có một đường lối cứng rắn hơn với Trung Quốc là một trong số ít quan điểm được lưỡng đảng Hoa Kỳ thống nhất. Ủy ban Đối ngoại của Thượng viện cũng phê duyệt đạo luật bảo vệ Đài Loan và khả năng phục hồi quốc gia, yêu cầu báo cáo từ cơ quan chính phủ về các lựa chọn của Hoa Kỳ để chuẩn bị và ứng phó với một cuộc tấn công vào Đài Loan có thể xảy ra. Trung Quốc xem Đài Loan là lãnh thổ của mình, liên tục gia tăng áp lực về quân sự, chính trị và kinh tế để khẳng định những yêu cầu đó. Về phần mình, Đài Loan cực lực phản đối chủ quyền của Trung Quốc, nói rằng chỉ có người dân hòn đảo mới quyết định tương lai chính họ. Chủ tịch Ủy ban Quân vụ Hạ viện Mỹ, ông Mike Rogers, từ đảng Cộng hòa, muốn dự luật chi tiêu quốc phòng bổ sung năm nay cần tập trung cho điều mà ông gọi là mối đe dọa từ Trung Quốc. Nói với báo chí ngày 6 tháng 6, ông Rogers cho rằng nên giảm đáng kể viện trợ cho Ukraine. Thay vào đó, đầu tư nhiều hơn cho năng lực phòng thủ và răn đe của Mỹ trước Trung Quốc. Đề xuất của ông Rogers, nghị sĩ đến từ Alaska, được đưa ra trong bối cảnh nhiều quan chức bảo thủ cứng rắn ở đồi Capitol đều muốn tăng chi tiêu quốc phòng. Thế nhưng Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy dường như đã dội gáo nước lạnh vào các dự luật tăng chi tiêu quốc phòng trong các phiên thảo luận đầu tuần này. Ông Rogers cho biết, khi Quốc hội xem xét về đạo luật ủy quyền quốc phòng cho năm tài chính 2024 và dự luật phân bổ ngân sách quốc phòng, thì đã đến lúc xem xét liệu Hoa Kỳ có thực sự giải quyết vấn đề với Trung Quốc hay không. Nếu đã quan tâm đúng mức thì ổn, nếu không, cần thúc đẩy tăng ngân sách quốc phòng. Vấn đề cần quan tâm hàng đầu hiện nay là Trung Quốc. Nhiều quan chức bảo thủ trong đảng Cộng hòa đã bày tỏ nên thu hẹp ủng hộ Ukraine để giải quyết các vấn đề lớn khác của Hoa Kỳ. Hiện nghị sĩ lưỡng đảng đều tỏ ra cứng rắn với Trung Quốc. Bắc Kinh nhiều lần chỉ trích Washington tăng cường hiện diện quân sự tại châu Á-Thái Bình Dương sẽ chỉ làm gia tăng căng thẳng và kích động đối đầu ở khu vực. Theo một số nguồn tin, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan Joseph Gu sắp có chuyến thăm tới châu Âu vào tuần tới và dự kiến sẽ xuất hiện cùng với Tổng thống Cộng hòa Séc tại một sự kiện quan trọng. Đài Loan không có quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ quốc gia châu Âu nào, ngoại trừ Tòa Thánh Vatican. Trung Quốc thường xuyên tố cáo bất kỳ hình thức liên lạc nào giữa các quan chức Đài Loan và nước ngoài là khuyến khích sự công nhận toàn cầu về tình trạng độc lập của Đài Loan với Trung Quốc. Tuy vậy, hòn đảo này có nhiều mối quan hệ không chính thức. Các nước Trung và Đông Âu có sự ủng hộ mạnh mẽ đối với Đài Loan, nhất là sau cuộc tấn công vào Ukraine của Nga. Các nguồn tin giấu tên cho biết, ông Gu dự kiến sẽ đến thăm Brussels, trụ sở của Liên minh châu Âu, nhưng từ chối cung cấp thông tin chi tiết. Ông cũng sẽ đến thăm Praha, thủ đô của Cộng hòa Séc. Ông Gu sẽ tham dự một hội nghị an ninh Praha vào ngày 14 tháng 6 và có bài phát biểu ngay sau khi Tổng thống Séc Per Pavel khai mạc sự kiện. Một trong những nguồn tin cho biết, điều này rất bất thường bởi các lãnh đạo châu Âu thường không chia sẻ quan điểm trực tiếp với quan chức cấp cao Đài Loan. Cơ quan ngoại giao Đài Loan từ chối bình luận về chuyến đi châu Âu của ông Gu. Văn phòng của Tổng thống Pavel cũng giữ im lặng. Cơ quan đối ngoại EU đã từ chối bình luận về chuyến đi của ông Gu đến Brussels, nói rằng chúng tôi không có nhiệm vụ thông báo về chuyến thăm và hoạt động của đối tác. Ông Gu đã thực hiện một chuyến đi tới Brussels vào năm 2021. Chuyến đi đó, ông cũng tới Cộng hòa Séc và Slovakia, rồi phát biểu tại một sự kiện ở Bratislava
và gặp gỡ quan chức địa phương như thị trưởng Praha, ông Janek Hrib. Ông Gu cũng đến thăm châu Âu vào năm 2019, phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh Dân chủ Copenhagen ở Đan Mạch. Vào tháng 1 năm 2023, Tổng thống đắc cử của Cộng hòa Séc là ông Pavel đã điện đàm với lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn ngay sau khi giành chiến thắng. Động thái khiến Trung Quốc tức giận. Trung Quốc cũng không hài lòng về quyết định của Litva cho phép Đài Loan mở đại sứ quán trên thực tế ở Vilnius vào năm 2021. Trung Quốc đã hạ cấp quan hệ ngoại giao với Litva và gây áp lực buộc các công ty đa quốc gia phải cắt đứt quan hệ với nước này. Quỹ tiền tệ IMF cho biết Liban phải có hành động khẩn cấp, cải cách kinh tế toàn diện để tránh những hậu quả tồi tệ hơn đang chờ đợi phía trước. Người phát ngôn của IMF Julien Kozak nói với các phóng viên rằng IMF đã kết thúc cuộc tham vấn mới nhất với chính quyền Liban vào ngày 1 tháng 6. Họ kết luận cải cách là cần thiết để ngăn chặn một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng và sâu sắc hơn. Bà Kozak nói thêm, Liban cần hành động khẩn cấp để thực hiện một chương trình cải cách kinh tế toàn diện nhằm ngăn chặn cuộc khủng hoảng ngày càng nghiêm trọng. Đó là làm sao cắt giảm chi tiêu lãng phí, xóa bỏ các thủ tục rườm rà để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phục hồi. Chúng tôi lo ngại về những hậu quả của khủng hoảng kinh tế, đặc biệt là với những công dân nghèo và tầng lớp trung lưu. Bà Kozak cam kết IMF vẫn tham gia và sẵn sàng hỗ trợ, nhưng nước này phải nỗ lực mạnh mẽ. Chỉ như vậy, cộng đồng quốc tế mới sẵn sàng đáp ứng các nhu cầu rất lớn về tài chính của Liban. Trong công cuộc cải cách này thì nền kinh tế tư nhân phải đóng vai trò quan trọng, là nền tảng để phục hồi hoạt động kinh doanh, để giúp chính phủ thu nhiều thuế hơn để trang trải các hoạt động công. Bà Kozak cũng thông báo, quan chức IMF Jihad Ayoub, phụ trách Trung Đông và Trung Á, cũng là cựu bộ trưởng tài chính của Liban, đang tạm thời nghỉ việc để tránh bất kỳ xung đột lợi ích nào sau khi ông được phe đối lập chọn làm ứng viên tổng thống. Trong cuộc chạy đua với ông Suleiman Franzia do Hezbollah hậu thuẫn, Liban đã không có tổng thống từ khi nhiệm kỳ của ông Michanal kết thúc vào tháng 10 năm 2022. Điều này làm nghiêm trọng hơn cuộc khủng hoảng kinh tế đã kéo dài nhiều năm qua. Hezbollah là lực lượng thân Iran đã ủng hộ ông Franzia, 56 tuổi, người thừa kế một triều đại chính trị cơ đốc giáo lâu đời ở Liban và là đồng minh của Tổng thống Syria Bashar al-Assad. Phe đối lập cho biết sự đồng thuận xung quanh ông Ayoub có thể giúp giành được 65 phiếu cần thiết trong một cuộc bỏ phiếu kín của các nhà lập pháp tại Quốc hội gồm 128 thành viên. Hai binh sĩ Ukraine bị thương đã hạ cánh xuống Nhật Bản vào hôm thứ Năm, ngày 8 tháng 6, để được chăm sóc trong chương trình hỗ trợ của Tokyo dành cho Kiev trong cuộc chiến chống lại cuộc tấn công của Nga. Hai người này sẽ được chăm sóc tại bệnh viện của lực lượng phòng vệ ở thủ đô Tokyo. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Yasukazu Hamada nói với đại sứ Ukraine tại Tokyo Sergei Kosansky rằng nước này sẽ tiếp nhận các quân nhân bị thương. Bộ Quốc phòng Nhật cho biết một trong hai người bị mất một chân, người kia mất cả hai chân. Việc điều trị của họ dự kiến sẽ kéo dài từ 1 đến 2 tháng. Mọi chi phí phía Nhật đều lo liệu. Mặc dù các bệnh viện của lực lượng phòng vệ Nhật Bản về nguyên tắc chỉ điều trị cho nhân viên quốc phòng của đất nước, nhưng Bộ trưởng có thể quyết định cho phép chăm sóc những quân nhân từ bên ngoài. Từ khi cuộc chiến diễn ra thì Nhật Bản là quốc gia châu Á ủng hộ mạnh mẽ nhất cho Ukraine. Tokyo đã gửi mũ bảo hiểm, áo chống đạn, vật tư y tế, xe chở quân và nhiều thiết bị khác. Quan chức Yuri Malasko, thống đốc tỉnh Zaporizhia vừa cho biết tình hình an ninh của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia vẫn ổn định, bất chấp thiệt hại đối với đập Nova Kakhovka, vốn là nguồn cung cấp nước làm mát cho nhà máy điện hạt nhân lớn nhất châu Âu. Sau khi con đập bị hư hại nghiêm trọng sáng sớm ngày 6 tháng 6 do một cuộc tấn công bằng pháo kích ở thượng lưu dòng sông Dnipro, đã có hàng loạt lo ngại về sự an toàn của nhà máy Zaporizhia. Vào hôm 7 tháng 6, thì chính quyền địa phương đã tổ chức một cuộc diễn tập khẩn cấp về ứng phó thảm họa hạt nhân. Dù vậy, Thống đốc Malasko cho biết nhà máy hạt đang trong tình trạng ổn định. Mức độ phóng xạ ở trong và xung quanh nhà máy cũng nằm trong phạm vi bình thường. Thống đốc cho biết là một số máy phát điện trong nhà máy đang được sửa chữa và một số khác không hoạt động. Mực nước trong ao làm mát ở mức 16,6 mét, cũng không có gì bất thường. Trước đó, tờ Wall Street Journal dẫn lời một phát ngôn viên cho công ty điện hạt nhân nhà nước Ukraine đã tuyên bố tương tự. Vị này cho biết mực nước của hồ chứa Kakhovka đang giảm nhanh, nhưng mực nước trong ao làm mát của nhà máy vẫn ổn định. Tất cả 6 lò phản ứng đều được tắt suốt nhiều tháng nay và dòng lũ hiện đang tấn công phía hạ lưu cách khá xa nhà máy. Các lò phản ứng ở trạng thái ngừng hoạt động vẫn cần một lượng nước nhỏ để làm mát. Tuy nhiên, nhà máy đã dự trữ đủ cho việc này trong kế hoạch dự phòng, theo nhận định của ông Mark Nelson,
giám đốc của công ty tư vấn năng lượng Radiant Energy Group. Trong trường hợp nguồn nước giảm mạnh, ban quản lý nhà máy có thể cho xe tải hoặc các phương tiện khác chuyển gấp nước làm mát, ông Nelson nói thêm. Tập đoàn nhà nước Rosatom của Nga đã đánh giá những rủi ro có thể xảy ra kể từ khi vận hành nhà máy, và cả nhân viên kỹ thuật và quản lý đã chuẩn bị đầy đủ cho việc sửa chữa và cứu hộ khẩn cấp. Ông Alexei Likachev, tổng giám đốc Rosatom, cho biết vào hôm 7 tháng 6. Mặc dù thiệt hại đối với đập Nova Kakhovka đang ảnh hưởng đến hoạt động của nhà máy trong thời điểm hiện tại, nhưng Rosatom hy vọng có thể chấm dứt ngay lập tức các cuộc tấn công nhằm vào cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng và các cơ sở năng lượng quy mô lớn. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA thông báo sẽ cử thêm nhân viên tới nhà máy để theo dõi mực nước của hồ chứa bên đập Nova Kakhovka và xây dựng các biện pháp đối phó để đảm bảo hoạt động an toàn của nhà máy Zaporizhzhia. Ông Grossi cũng cảnh báo rằng thiệt hại đối với con đập có thể dẫn đến rối loạn chức năng của các bộ phận làm mát hoặc lò phản ứng của nhà máy, tiềm ẩn nguy cơ gây nên thảm họa sinh thái. Khói đang tiếp tục bay qua biên giới phía Bắc Hoa Kỳ từ Canada khi mùa cháy rừng bắt đầu sớm và dữ dội bất thường do điều kiện khô và nóng kéo dài. Thậm chí giới chức lo ngại Canada đang trên đà bước vào mùa cháy rừng tồi tệ nhất từ trước đến nay. Bầu trời phía trên New York và nhiều thành phố khác ở Bắc Mỹ đổi màu và không khí có mùi như gỗ cháy, theo Reuters. Mặt trời cũng khuất sau màn khói. Những tòa nhà chọc trời của thành phố New York có thể được nhìn thấy từ xa hàng dặm và một ngày nắng đẹp hiện gần như tàng hình giữa ô nhiễm bất thường. Cháy rừng thường xảy ra ở các tỉnh phía Tây của Canada, nhưng năm nay các tỉnh phía Đông như là Nova Scotia, Quebec và một phần của Ontario cũng đang quay cuồng với những đám cháy ngoài tầm kiểm soát lan ra khắp New York và buộc nhà chức trách phải đưa ra cảnh báo về chất lượng không khí vào hôm 7 tháng 6. Mọi người được khuyến nghị hạn chế ra ngoài trời, trong khi những người có vấn đề về hô hấp nên cân nhắc đeo khẩu trang. Campuchia bắt đầu xây dựng đường cao tốc thứ hai nối thủ đô Phnom Penh với biên giới Việt Nam với sự hỗ trợ của Trung Quốc. Nhiều năm qua, Trung Quốc là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất vào Campuchia. Theo thông báo của chính phủ, đường cao tốc nối dài 135 km này là dự án hợp tác giữa chính phủ Campuchia với tập đoàn China Road và Pricop, một doanh nghiệp nhà nước của Trung Quốc. Công ty này cũng xây dựng đường cao tốc đầu tiên của Campuchia nối Phnom Penh với thành phố cảng phía Nam Sihanoukville. Thủ tướng Hun Sen đã tham gia lễ khởi công đường cao tốc thứ hai ở tỉnh Kanan và bày tỏ lòng biết ơn đối với Trung Quốc, tin tưởng đường cao tốc này sẽ mang đến những lợi ích to lớn cho Campuchia và các nước khác trong khu vực. Thủ tướng Hun Sen cũng bày tỏ sẵn sàng xây dựng đường cao tốc thứ ba chạy từ Phnom Penh đến Siem Reap, quê hương của ngôi đền Angkor Wat nổi tiếng. Tuyến cao tốc thứ hai dự kiến hoàn thành vào năm 2027, đi qua các tỉnh Preven và Svayriang đến thành phố Ba Vét ở biên giới Việt Nam. Manchester City vừa được vinh danh là câu lạc bộ bóng đá có giá trị nhất châu Âu, vượt qua Real Madrid trong báo cáo được công bố vào thứ Năm, ngày 8 tháng 6, trước trận chung kết Champions League vào cuối tuần này. Báo cáo của Football BMX xếp hạng 32 câu lạc bộ nổi bật nhất châu Âu dựa trên một loạt tiêu chí như là đánh giá về báo cáo tài chính, giá trị đội hình và quy mô thị trường phát sóng. Man City sẽ đấu với Inter Milan trong trận chung kết Champions League thứ 7 này tại Istanbul, là câu lạc bộ dẫn đầu với giá là 4.073 tỷ euro. Như vậy, Man City đã vượt qua Madrid, nhà vô địch châu Âu năm ngoái có giá trị đứng thứ hai ở mức là 4.006 tỷ euro. Gã khổng lồ bóng đá Tây Ban Nha đứng đầu danh sách trong 4 năm trước. Trong báo cáo có đoạn, Man City đã tăng thứ hạng, tăng 5 bậc so với năm 2022, chủ yếu là nhờ vào kết quả tài chính được ghi nhận trong năm tài chính 2021-2022. Man City được tiếp quản bởi tập đoàn Abu Dhabi United vào năm 2008, đã ghi nhận doanh thu mùa giải trước là 613 triệu bảng Anh, con số cao thứ hai trong lịch sử các câu lạc bộ bóng đá Anh, chỉ sau doanh thu của Manchester United 627 triệu bảng Anh cho năm 2019. Tuy nhiên, vào tháng 2 năm 2023, Man City đã bị ban tổ chức Premier League buộc tội với 115 vi phạm về các quy tắc tài chính từ năm 2009 đến năm 2018. Vụ việc này được cho là khó có thể giải quyết sớm. Manchester United được định giá là 3,93 tỷ euro, xếp thứ 3, tiếp theo là Liverpool và Bayern Munich. Câu lạc bộ chủ sân Old Trafford hiện đang trong cuộc chiến đấu thầu với tỷ phú đầy quyền lực Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani từ Qatar và tỷ phú người Anh Jim Ratcliffe.
Cả hai đều hy vọng sẽ mua lại được câu lạc bộ từ gia đình Glazer. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.